Xin chào tất cả anh em, chào mừng anh em quay channel của mình. Đến với clip ngày hôm nay, mình sẽ sử dụng thử thách, đó chính là đi lên hồ sen và hái những hoa sen về chiên bột ăn. Thì mời anh em cùng xem nhé. Anh em đã thấy bây giờ đây là của cặp bánh teo một anh em à. Mình đang đi tới cầu bánh teo một, mình lên tới Sơn Đông mới tới được cái tỉnh đội đó, mình mới lấy được con sen. Không quá. Này là không ra ngoài đây mà thấy không khí Tết quá trời luôn, thấy anh em thấy không? Hiện tại anh em mình đã có mặt ở cái hồ sen này, và bước tiếp theo thì anh em mình sẽ hái những cái bông sen về, mình sẽ trộn với bột mình chiên thôi, thử nó xem thế nào. Thì mình sẽ đi hái thôi anh em ạ. Đi thôi. Thấy hai cái sen cái đó không? Giờ mình sẽ nhờ bạn mình xuống hái giùm mình. Đó. Bạn này là bạn mới chưa có người yêu các bạn. Thì bước cái bông này thôi. Bước lên nửa cây á. Sâu không? Sâu. Được không? Nghe thôi, khỏi cần cây, chỉ cần cái bông thôi. Rồi một cái ô yeah. Rồi hôm đó mày ơi. Ủa bông sen hả? Ôi bông sen. Rồi, Hợp điên. xong giờ anh em mình di chuyển. Đó đi. Anh Hiếu chuẩn bị lên bông quay nè các bạn. Cho anh Hiếu rồi. Thôi. Đó, xa xa là anh Trung chờ anh em cái ơi. Hiếu Nam bên qua sen. Hiếu ơi, nhanh lên. Gà luôn cũng được. Chị chính địa. Mát rơi bông sen. Rồi nắng quá anh em ơi. Mát rơi quá. Chị cô bị bồn quá. Rồi chúng mình đã về tới nhà các bạn, giờ mình sẽ đặt những cái bông sen này ra chút tẩm bột chiên thử rồi ăn sao. Nhỏ lớn chưa ăn luôn nha. Mật ối thiệt, cái mùi này hửi lần đầu thơm, hửi sơ đúng mật ối đó. Bông bùi ăn. Kẹo. Mấy cái đá ngoài mình bỏ. Chị khen tính đá rồi đó. Này Trang ăn cái kè vô. Cái nấu chiên hết gì đó luôn nè. Không ăn hết đâu. Phải chuẩn bị từ bột mì các bạn à. Này có bột chiên giòn trộn vô bột mì luôn nè. Chuẩn bị dầu gì hết rồi các bạn à. Giờ mình sẽ nhúng vô mình chiên thôi. Lá sen chiên bột.
Rồi, ok, mình đã trở lại, mình sẽ thưởng thức cái món ăn này như thế nào. Không biết nó ngon hay là nó có gì không, mà mình thử nó thôi. Mình nghĩ chắc là nó ngon á. Mà Hiếu, nay mình cũng có mời người anh em Hiếu lên các bạn. Bạn thấy anh Hiếu đẹp trai, chưa có người yêu á, thì mình giới thiệu cho liên hệ, mà mình để Facebook cho anh em hãy liên hệ ảnh. Rồi mình thử nha. Mời các bạn ăn nha. Mời anh em cùng mình nha. Thử rồi sao. Trong da ngoài giòn anh em. Ngay rột rột luôn. Đảo bọ. Lấy cà ra xem. Hả? Lấy cà ra. Cái này á, Nó thơm mùi nó thơm mùi cái bông sen. đúng rồi, nó thơm. Này ở trong nó dai dai. Đúng rồi, ngon thiệt. Đúng rồi, cái tôm nghĩ được cái này Trời tôi mà. hay quá. Ngon. Với nghe nói này tị mụn đúng không? Đúng rồi. Nãy tôi có đọc công dụng á. Mình có nghe là công dụng của ông sen cũng có trị mụn nên hạ đường huyết vậy này mà. Mình nghĩ ăn cái món này vô là nó không tị mụn rồi á. Nó được chiên sao tị mụn được, nó nóng lắm. Thấy không? Chấm thêm tương ớt nữa. Chấm tương ớt vô nó là nổi mụn thêm chứ tị mụn. Đi lia cho anh em xem. Nó vàng tới mức nào. Cái bông sen là cái này luôn, là nó nằm tông luôn anh em. Vậy là tẩm bột lên thôi. Bột đây nè, thôi. đây nè, cái này gõ nè. Nha thử cho anh em xem nó giòn tới mức nào ấy. Nghe thử Hiếu. Nghe cụp gầu gọt luôn. Mà anh em ăn. Ngay. Trời ơi. Ngon không? Quá ngon luôn. Trời ơi. Hồ ly á. Rồi mình cũng đã thưởng thức hết cái món này rồi anh em ơi. Mình cảm thấy nhận về cái món này đó, ra là nó ngon, trong da ngoài giòn, mà cũng có cái mùi của, nó vẫn còn cái mùi của sen một chút thôi, chứ nó cái mùi còn lại nó sẽ bay hết bởi bị chiên nó lên rồi. Mà nếu anh em xem tới đây thì thấy video này hay thì để lại một lượt like, một đăng ký kênh cho mình. Mà nếu có ý tưởng gì anh em cứ gì comment cho mình biết để mình có thể làm được thì làm. Và nếu có gì để nói cho anh em không ok, cũng cảm ơn người anh em của mình đã đến đây hỗ trợ mình với clip ngày hôm nay. Cảm ơn em rất nhiều. Bye bye. Bye.